Mới cưới được 3 ngày, người phụ nữ đã hóa thân thành bà Hoàng vả mặt. Chị dâu đến kiếm chuyện. Tôi vả, anh cả định đánh người, tôi cũng vả luôn. Mẹ chồng phun lời thối tha. Tôi vả, ba chồng chơi xấu sau lưng, tôi vả. Mấy bà hàng xóm nắm chuyện thích gây hấn, tôi vả. Xem video không nhấn like, tôi vả. Tất cả chỉ vì một bệnh nhân cùng táo ở thế kỷ 21 đã hồn xuyên vào thân xác của một cô gái đáng thương ở thập niên 70 mà nguyên chủ cũng tên là Tô Uyển Tinh. Lý lịch bản thân: 10 tuổi mẹ mất sớm, 11 tuổi cha đi bước nữa, 12 tuổi có thêm một đứa em trai, 17 tuổi tốt nghiệp cấp 3 bị mẹ kế đăng ký cho đi hạ phóng. Năm 19 tuổi cứu một đứa trẻ bị rơi xuống nước. Cô ấy đang định lên bờ thì Lâm Thủy Sinh về quê thăm thân đi ngang qua bờ sông, tưởng cô bị đuối nước nên lao xuống cứu. Xui xẻo thay, lúc họ lên bờ thì bị mọi người nhìn thấy. Một cô gái trẻ chưa trải sự đời, cứ thế bị ép buộc gả vào nhà họ Lâm. Sau khi gả vào thì bị hành hạ như trâu ngựa, nghĩ quẩn nên đã tự đăng xuất trong phòng. Tô Uyển Tinh sau khi hồn xuyên tới, có cả ngàn câu chửi thề không biết chút vào đâu. Em dâu à, dậy nấu cơm thôi. Một lát nữa mọi người còn phải ra đồng làm việc đấy. Người kết hôn với tên khờ Lâm Thủy Sinh đó là nguyên chủ, chứ đâu phải tôi, liên quan gì đến tôi chứ. Và lại bây giờ mới là 4 giờ sáng. Mình bị điên sao? 4 giờ sáng dậy nấu cơm, bên ngoài trời còn chưa sáng nữa. Dậy đi vệ sinh, tiện thể muốn hành hạ cô dâu mới, Đoạn Tú Mai. Nghe thấy trong phòng không có động tĩnh gì liền không chịu để yên. Em dâu dậy nấu cơm đi, em dâu dậy nấu cơm đi. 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 Tô Uyển Tinh chưa ngủ đủ phải bò dậy khỏi giường. Oán khí còn nặng hơn cả ma. Cái máy phát thanh bên ngoài vẫn lặp đi lặp lại một câu đó. Em dâu ngủ ngon thật đấy. Chị gọi cả 10 mấy phút rồi em mới chịu dậy. Để tôi nói nhé, người thành phố các người đúng là biết hưởng phúc thật. Tô Uyển Tinh, con tiện nhân này. Ăn cái gì mà ăn cái con khỉ ấy. Bộ mày không sống nổi đến sáng, hay sao mà nhất định phải ăn bây giờ? Lâm Phúc Sinh, anh ngủ quên trời đất rồi phải không? Vợ anh bị người ta đánh rồi đây này. Anh có còn là đàn ông không hả? Đừng có gào thét nữa, ngậm cái miệng lại đi. Tiếng con ồn ào hơn cả con gà trống đang đẻ trứng ấy. Nghe chói tai chết đi được. Lâm Phúc Sinh nghe thấy vợ mình bị đánh, liền đùng đùng nổi giận lao ra khỏi phòng. Dám đánh vợ tao à? Mày chán sống rồi phải không? Đánh cho con tiện nhân này đằng xuất luôn. Lý Thúy Hoa, mẹ của Lâm Phúc Sinh, lập tức không để yên. Bà ta vốn trông cậy vào anh ta để dưỡng lão, giờ anh ta lại bị Tô Uyển Tinh đánh. Lý Thúy Hoa giận dữ tột cùng, bà ta lập tức lao về phía Tô Uyển Tinh. Sống từng này tuổi đầu, đây là lần đầu tôi thấy cái cảnh từng đứa một lao vào nạp mạng như thế này. Đúng là đánh xong đứa nhỏ lại lòi ra đứa già. Bà già kia, cái ý tưởng bắt tôi dậy nấu cơm giữa đêm là của bà phải không? Con tiện nhân, đồ lăng loàn kia. Mày dám đánh tao, tao phải xử lý mày. Được rồi, đêm hôm khuya khoắt còn làm loạn cái gì? Có để cho người ta ngủ nữa không hả? Ngày mai không muốn đi làm ruộng nữa hả? Trong ký ức của nguyên chủ, nhà họ Lâm này chẳng có lấy một ai tốt lành. Trong đó, mụ Lý Thúy Hoa và lão chồng Lâm Lão Niên là đáng ghê tởm nhất. Lâm Lão Niên thì núp sau lưng ngấm ngầm bày mưu, rồi giả vờ làm người tốt. Còn Lý Thúy Hoa thì làm tiên phong đóng vai ác. Tô Uyển Tinh dám lấy danh dự ra đảm bảo, lão già Lâm Lão Niên lúc này chắc chắn chẳng có ý đồ gì tốt đẹp. Vợ thằng hai, cô có gì không hài lòng sao không nói thẳng ra? Người một nhà mà cứ phải làm loạn đến mức động tay chân thế này. Nói năng hẳn hoi không được sao? Nói hẳn hoi, tôi mới vào cửa nhà họ Lâm các người được 3 ngày mà đã bắt tôi nửa đêm bò dậy nấu cơm. Ăn cơm sớm thế này để làm gì? Cái chuyện nhà chúng mày, định ăn xong bữa này rồi đi đăng xuất à? Đây là bữa cơm cuối cùng trong đời chúng mày hả? Này vợ thằng hai, cô nói thế là hơi quá rồi đấy. Cô ra ngoài mà hỏi xem, trong cái làng này có nhà ai mà đàn bà không dậy nấu cơm từ lúc trời chưa sáng không? Cô không muốn nấu cơm thì có thể nói thẳng, không việc gì phải động tay động chân. Vợ thằng hai hồi cô rời nhà còn nhỏ nên không có giáo dục, tôi với tư cách là bố chồng có thể. Thôi bớt lại nhảy dùng cái đi, tao có giáo dục hay không liên quan gì đến lão. Cũng đừng có gọi vợ thằng hai này. Cái danh đó chúng mày không cần liên xỉ trừ tao thì cần đấy. Còn để tao nghe thấy câu vợ thằng hai nào nữa thì đừng có trách tao không khách khí. Lão già khú lão còn việc gì nữa không? Không có gì thì tao về phòng ngủ đây. Sau mấy cái tát vừa rồi, Tô Uyển Tinh đã tìm thấy chút thú vui sau khi xuyên không. Ở đây không có camera. Điều này có nghĩa là gì? Nghĩa là cái nét đánh người của mình sẽ giảm bớt được gánh nặng bồi thường đi rất nhiều. Mẹ kiếp, thế này chẳng phải đưa tôi về chốn thiên đường rồi sao? Ha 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 ha.
Tô Huyền Tinh thấy trong người thoải mái hẳn, tâm trạng sảng khoái, vừa đặt lưng xuống là ngủ ngay. Trong phòng của Lâm Lão Niên và Lý Thúy Hoa, Lâm Lão Niên với đôi má sưng đỏ, Lý Thúy Hoa, Lâm Phúc Sinh và Đoạn Tú Mai, bốn người kẻ đứng người ngồi. Cha, chuyện này tính sao đây? Chẳng lẽ chúng ta cứ để nó ức hiếp thế này sao? Trong bức thư bên kia gửi tới, bảo chúng ta phải giữ chân nó ít nhất là 4 năm. Trong 4 năm này nó không được xảy ra chuyện gì. Chẳng lẽ bắt chúng ta phải nuốt trôi cơn giận này, để nó làm mưa làm gió trong cái nhà này à? Lâm Lão Niên bà đây gả cho ông 30 năm rồi. Trước kia nhịn mẹ ông thì thôi đi, giờ còn phải nhịn cả con tiện nhân đó nữa à? Hay là ông tiễn tôi đi luôn cho xong? Vậy thì bà đi đăng xuất đi. Lý Thúy Hoa như con vịt bị bóp nghẹt cổ, ngay lập tức im bặt. Sống chung với Lâm Lão Niên suốt 30 năm, Lâm Lão Niên là hạng người nào, Lý Thúy Hoa là người hiểu rõ nhất. Điểm thanh niên tri thức nó không về được nữa đâu. Lương thực của nó mấy hôm trước chúng mày cũng vác về rồi. Ngày mai sau khi đi làm ruộng, phải khóa kỹ, giấu kỹ lương thực trong nhà vào. Cứ bỏ đói nó vài ngày rồi mới dạy dỗ nó hẳn hoi được. Đoạn Tú Mai và Lâm Phúc Sinh về phòng của mình. Đoạn Tú Mai liếc nhìn một cái đôi hoa tai vàng lấy được từ chỗ em dâu, nhìn ngắm đầy luyến tiếc vài lần, rồi mới đặt vào dưới đáy tủ, xong mới nằm lên giường đi ngủ. Có đôi hoa tai vàng an ủi nên cái mặt hình như cũng bớt đau rồi. Tô Huyền Tinh ngủ một giấc đến khi mặt trời lên cao. Bên ngoài im phăng phắc. Tô Huyền Tinh tìm thấy vô số lương thực trong phòng Lý Thúy Hoa, cùng tiền bạc và những thứ bị giấu đi. Số trang sức vốn thuộc về Tô Huyền Tinh. Lạ thật, trước năm 16 tuổi nguyên chủ cùng mẹ kế và cha ruột đấu đá vô cùng kịch liệt. Tuổi còn nhỏ mà đã giữ được tiền tài mẹ ruột để lại, cùng trang sức thì rõ ràng không phải hạng người dễ bắt nạt. Hơn nữa, ông ngoại nguyên chủ là người kế thừa tôn thị quyền pháp. Ông ấy và cô ấy đều là người có võ. Một nguyên chủ văn võ song toàn như thế, sao tự nhiên lại trở nên ngốc nghếch vậy nhỉ? Cái chết của ông bà ngoại và mẹ ruột nguyên chủ, liệu có thật sự là do bệnh mà ra đi không? Là một kẻ tứ chi phát triển đầu óc đơn giản, Tô Huyền Tinh thấy mình không nên nghĩ nhiều về mấy chuyện lắt léo này. Nghĩ nhiều quá là nổ não mất thôi. Sau khi chuyển lương thực và trang sức về phòng mình, Tô Huyền Tinh lại đá văng cửa phòng Đoạn Tú Mai, tìm thấy đôi hoa tai vàng của nguyên chủ trong tủ. Người mắc chứng cùng táo thời hiện đại hồn xuyên về thập niên 70, chỉ vì con gà mái giả dám đi ngoài trước mặt cô, nên phải ăn ngay một vả mặt. Sỉ nhục, đúng là sỉ nhục tôi trắng trợn. Đúng không hổ là gà nhà họ Lâm, đều bắt nạt người khác như thế. Chuyện này mà nhịn được sao? Tuyệt đối không thể nhịn. Một tiếng sau, Tô Huyền Tinh đã được ăn thịt gà thơm phức. Người luyện võ vốn dĩ ăn rất nhiều. Một con gà cùng nửa nồi cơm đều bị cô xử gọn. Ta sẽ bảo ông nội bà nội là mày ăn vụng. Thằng nhãi này tên là Lâm Gia Vượng, là đứa cháu trai duy nhất của nhà họ Lâm, từ nhỏ đã được nuông chiều hết mức. Đúng chất là một tên tiểu bá vương. Từ ký ức của nguyên chủ để lại, khả năng bơi lội của thằng nhãi này thực sự rất giỏi chứ không phải hạng vừa. Xem ra vụ nguyên chủ nhảy xuống nước cứu nó năm xưa có ẩn khúc. Tô Huyền Tinh bật cười. Cô sải bước tiến lại gần, bóp chặt lấy cổ Lâm Gia Vượng. Lại đây, tao hỏi mày cái này, lúc đó tại sao mày lại chạy ra khúc sông đó? Để tắm hả? Ôn chết đi được, ngậm miệng lại rồi trả lời cho hẳn hoi. Rốt cuộc là ai bảo mày ra cái mương nhỏ đó tắm hả? Là ông nội bảo tao đi. Bố tao thấy chú hai ở trên núi rồi, mới bảo tao nhảy xuống nước kêu cứu, để dụ mày tới đó. Trước khi đi mẹ tao còn dặn, bảo tao phải vùng vẫy dưới nước lâu một chút, chờ chú hai tới thì tao mới được lên. Nói tốt lắm, tao rất hài lòng. Đánh cái thằng danh Lâm Gia Vượng này, Tô Huyền Tinh chẳng thấy áy náy chút nào. Ở kiếp trước của nguyên chủ, Lâm Gia Vượng nửa đêm còn lẻn vào phòng cô, định giở trò đồi bại. Đáng hận hơn nữa là 2 năm sau, thằng khốn này còn dùng 2 viên kẹo dụ dỗ một cô bé thiểu năng lên giường, cuối cùng khiến cô bé ấy ra đi thảm khốc, bị vứt xác ở nơi hoang vu. Lâm Gia Vượng đúng là một mầm họa độc ác bẩm sinh. Còn gì nữa không? Tuần nào ông nội tao cũng đến công xã lấy thư, nhưng là thư đó là do bà mẹ kế gửi tới. Nếu việc nguyên chủ gả vào nhà họ Lâm là nằm trong toan tính của cha ruột Tô Ngọc Hành và mẹ kế Tô Lâm Hoa, thì mọi chuyện đều đã sáng tỏ rồi. Ở trong phòng, Tô Huyền Tinh nhìn đống lương thực đã thu dọn, cảm thấy mệt mỏi rã rời. Người khác xuyên không về thập niên 70, 80 thì có đủ loại bàn tay vàng lợi hại, sao đến lượt mình thì chả có cái vẹo gì thế này. Tô Huyền Tinh xách số lương thực đã gom được đi về phía núi sau.
Cô chẳng tốn bao nhiêu công sức, đã tìm được một nơi tuyệt hảo để giấu đồ. Giấu đồ xong, cô không quay lại thôn Đào Hy, mà đi xuống núi từ phía bên kia để đến bưu điện. Cô định xác nhận lại xem, kẻ liên lạc với Lão Lâm có phải là Tô Ngọc Hành không, hay là cả cặp vợ chồng Tôn Lâm Hòa nữa. Đúng là cầm thú mà, kẻ sai khiến nhà họ Lâm hãm hại nguyên chủ, chính là đôi cẩu nam nữ Tô Ngọc Hành và Tôn Lâm Hòa đó. Mẹ kiếp, không thể tha cho chúng được. Bây giờ là năm 1975, còn 2 năm nữa mới đến lúc khôi phục kỳ thi đại học. Tô Huyền Tinh nghĩ đến đây là thấy cực kỳ bực bội. Nếu nguyên chủ không bị hãm hại, đáng lẽ bây giờ cô ấy đang là một y tá, sống vô tư lự, là một cô nàng thời thượng ở thành phố. Sẽ có một ngày, cô nhất định sẽ xử lý sạch sẽ những kẻ đã hãm hại nguyên chủ. Cái cô thanh niên trí thức họ Tô này thật vô lễ. Thấy chúng ta mà chẳng thèm chào hỏi lấy một câu. Chứ còn gì nữa. Tôi thấy từ hồi làm vợ quân nhân là bắt đầu lên mặt rồi. Tôi thấy cô ta thật trơ trẽn. Nếu là con cái tôi mà để người ta nhìn thấy rồi sờ soạn, tôi chắc chắn sẽ tiện nó đi luôn. Bà già kia, tôi nể mặt bà quá rồi đúng không? Còn bày đặt con gái bà bị nhìn với sờ. Rồi bà tiện nó đi nữa chứ. Đúng là quả cứ chê công lông dài. Chỉ biết soi mói người khác mà chẳng nhìn lại mình. Hôm kia tôi còn thấy bà với lão Đỗ Đầu ở ủy ban, đang tằng tiệu với nhau ở núi sau kia kìa. Lúc đó tôi thấy bà rên rỉ sướng lắm mà. Bà đoan chẳng thế cơ mà. Sao lúc mặc quần vào xong không tìm sợi dây thừng mà tự đăng xuất đi. Nguyên chủ bắt gặp chuyện này không dưới 10 lần rồi. Có khi trời đông tuyết chẳng xóa, hai người họ vẫn mò lên núi để giải tỏa ham muốn của mình. Bà già họ Liễu kia, tôi thật sự không hiểu nổi. Bà đã 60 tuổi rồi sao còn ham hồ thế hả? Trời tuyết rơi dày thế mà cũng phải làm một trận. Trời càng lạnh lẽo thì lại càng thấy kích thích hay sao? Liễu Như Yên, tôi coi bà là chị em tốt, vậy mà bà lại dám tòm tem với chồng tôi, vợ của lão Đô Đầu, thường được gọi là lão Lý bà, từ thời trẻ đã nổi tiếng là một người đánh đá. Lúc này bà ta bị cơn thịnh nộ làm cho mở mắt, lao thẳng về phía Liễu Như Yên. Chị ơi, chị nghe em giải thích đã. Tiểu Tô thanh niên trí thức, những gì cô nói là thật sao? Chứ còn gì nữa, trên bụng lão Liễu bà có một nốt ruồi. Lão Đô Đầu mê nốt ruồi đó lắm, lần nào cũng phải hôn lấy hôn để mới chịu. Dưới gốc đùi lão Đỗ Đầu có một vết sẹo. Mỗi lần lão Liễu bà mặn nồng với lão xong, đều rưng rưng nước mắt hỏi lão có đau không. Nghe thấy lời Tô Huyền Tinh, lão Lý bà phát điên luôn rồi. Nốt ruồi trên bụng Liễu Như Yên thì bà ta biết, còn vết sẹo trên đùi lão Đỗ Đầu là do chính bà ta cào ra. Liễu Như Yên, hôm nay bà đây phải xử lý mày. Lão Lý bà càng đánh càng hăng, lão Liễu bà cũng tìm được cơ hội trả đòn. Hai người đánh nhau vô cùng quyết liệt, tiếc là trò hay này xem không được bao lâu. Đại đội trưởng thôn Đào Hy là hướng thường, khi đã dẫn một nhóm người đi tới. Lão Đô Đầu và chồng của Liễu Như Yên, là lão Châu Đầu cũng có mặt ở đó. Lão Đô Đầu, giữa Liễu Như Yên và Lý Xuân Hà, ông thích ai hơn hả? Ôi rồi. Lão Đỗ, tôi là Lý Xuân Hà đây. Từ năm 16 tuổi gả cho ông đến giờ đã hơn 40 năm rồi. Suốt 40 năm qua, ông tay không thể xách, vai không thể gánh, là một tay bà đây trèo lái cái nhà này. Bấy nhiêu năm nay, ông hết lần này đến lần khác tìm người đàn bà khác. Tôi đều đã nhẫn nhịn hết rồi, nhưng ông không nên, ngàn vạn lần không nên tòm tem với con Liễu Như Yên. Liễu Như Yên, từ nay về sau tôi với bà không đội trời chung. Lão Đỗ, hôm nay ông cút khỏi nhà tôi ngay. Lão Lý bà đi thẳng về nhà, không thèm ngoảnh đầu nhìn lại. Lão Châu Đầu ngơ ngác luôn, cuối cùng cũng đã hiểu ra chính mình đã bị Liễu Như Yên cho mọc sừng. Lão Đỗ, tao phải xử lý mày. Hệ thống, chuyện này là sao? Sao mình không thể kết nối với cơ thể của Tô Huyền Tinh được nữa rồi? Nếu nói con cái là nợ kiếp trước của cha mẹ, thì cái giá mà Lưu Lão Thái phải trả trong đời này quá lớn. Lưu Lão Thái là bác dâu ruột của Lâm Lão Niên. Tô Huyền Tinh đem mối liên hệ giữa mẹ kế Tôn Lâm Hoa và Lâm Lão Niên suy nghĩ lại thật kỹ một lượt, mang máng nhớ rằng Tôn Lâm Hoa tên thật là Lâm Đại Hoa, quê quán chính là ở vùng Tính Hắc này. Bà Lưu, thím Cố, cháu không vòng vo với hai người nữa. Hôm nay cháu đến là muốn hỏi xem nhà mình có phải có một người con gái thất lạc, tên là Lâm Dì Hoa không ạ? Nhắc đến người con gái thất lạc năm xưa, sắc mặt Lưu Lão Thái biến đổi rõ rệt, Cố Xuân Hương cũng xa sầm nét mặt. Em chồng tôi Lâm Đại Hoa đúng là đã mất tích. Huyền Tinh à, cháu biết cô ta ở đâu sao? Cố Xuân Hương quay sang nhìn Lưu Lão Thái. Lưu Lão Thái gật đầu với Cố Xuân Hương. Đó là khoảng năm 1943, lúc đó Lâm Đại Hoa 14 tuổi. Nó tự mình tìm đối tượng bên ngoài, dỗ dành người ta bỏ ra 15 đồng bạc trắng để đính hôn. 15 đồng bạc trắng nhìn thì không nhiều,
Nhưng ở cái thời đó, 1 đồng bạc mua được 16 cân lương thực tinh, có thể may cho người lớn, một bộ đồ từ đầu đến chân. Thôn Đào Hy chúng ta hồi đó nghèo lắm, trên núi lại hay có thổ phỉ xuống cướp bóc. Lúc bà gả cho ông Lâm của cháu, sính lễ chỉ cần 10 cân lương thực tinh và 2 thước vải bông. Thời bấy giờ của tụi bà, đó đã là sính lễ giá cao rồi. Người đưa cho nó 15 đồng bạc đó là con trai nhà địa chủ trên trấn. Nhưng Lâm Đại Hoa chỉ muốn tiền chứ không muốn gả, nên nó đã bỏ trốn theo một tên thổ phỉ trên núi. Trước khi đi còn trộm sạch tiền trong nhà. Cháu biết không, thực ra bà còn có một đứa con trai và một đứa con gái nữa, nhưng 2 đứa trẻ đó đã bị nhà địa chủ bắt đi bán mất. Con trai bà bị bán vào vùng núi phía Bắc, con gái bà bị bán vào lầu xanh trong thành. Đến khi tụi bà tìm được thì con bé đã mất rồi. Cũng may con trai bà vẫn còn sống, nhưng bên mua không chịu thả người. Ba chồng tôi lúc đang giành lại đứa trẻ đã bị tác động vật lý đến mức đăng xuất ở đó. Đứa con trai tội nghiệp của tôi không chịu nổi cảnh, bản thân đã liên lụy đến ông ấy, cũng tự mình nhảy xuống vực. Cố Xuân Hương hận lắm. Nếu không phải vì Lâm Đại Hoa tham 15 đồng bạc trắng đó, nếu không phải vì Lâm Đại Hoa bỏ trốn theo tên thổ phỉ đó, thì con gái con trai và ba chồng tôi đã không phải ra đi. Cháu Tô này, nếu cháu thực sự biết tung tích của Lâm Đại Hoa, xin cháu nhất định phải nói cho thím biết. Thím nhất định phải bắt nó nợ xi dâu phải trả bằng xi dâu. Cháu Tô à, chỉ cần cháu nói cho thím, thì sau này cái mạng này của Cố Xuân Hương sẽ là của cháu. Cháu bảo thím làm gì thím cũng làm. Thím mà thím nói quá lời rồi. Nếu người mà cháu biết thực sự là cô em chồng đã mất tích của thím, thì mọi người đi tìm bà ta cũng là đang trả thù giúp cháu rồi. Lời của Tô Uyển Tinh khiến nhóm người thím Cố ngẩn người. Tô Uyển Tinh bắt đầu kể những gì mình biết về Tôn Lâm Hoa. Trước khi thành lập nước mới, nhà ngoại cháu ở thành phố có chút tài sản. Mẹ cháu là con một. Ông ngoại và bà ngoại nuôi nấng mẹ cháu. Năm 13 tuổi tức là khoảng năm 1944, một cô gái tên Lâm Hoa đến nhà cháu làm giúp việc. Vì bà ta và mẹ cháu xấp xỉ tuổi nhau, nên bà ta chuyên trách chăm sóc mẹ cháu. Sau đó không lâu, bà ta rời khỏi Tôn phủ để đi lấy chồng, vì bà ta chăm sóc mẹ cháu rất tốt. Trước khi xuất giá, bà ta đã cầu xin ông bà ngoại cháu để bà ta được mang họ Tôn khi về nhà chồng. Ông bà ngoại cháu còn cho bà ta không ít của hồi môn. Mẹ cháu mất khi cháu mới 10 tuổi. Chưa đầy 1 năm sau, ba cháu là Tô Ngọc Hành đã cưới Tôn Lâm Hoa. Chính bà ta là người đã đăng ký cho cháu xuống nông thôn. Đến hôm nay cháu mới biết, Tôn Lâm Hoa và Lâm Lão Niên đã có thư từ qua lại từ trước khi cháu xuống đây rồi. Tôi đã nói từ lâu rồi, Lâm Đại Hoa bỏ trốn theo tên thổ phỉ đó, chắc chắn là có người giúp đỡ. Lúc đó sau khi Lâm Đại Hoa bỏ trốn, có người ở làng bên nói từng nhìn thấy Lâm Lão Niên và Lâm Đại Hoa đi về phía núi Bổng Tử. Tên thổ phỉ đưa Lâm Đại Hoa đi trốn chính là người của núi Bổng Tử. Lâm Lão Niên trở mặt cũng là vì chuyện này. Tiểu Tô thanh niên trí thức, làm sao có chứng minh được người tên Tôn Lâm Hoa đó chính là Lâm Đại Hoa. Trên vai phải của bà ta có một vết bớt to cỡ khoảng bằng 1 đồng xu. Trước tai phải của bà ta cũng có một nốt ruồi đen. Bình thường tóc có thể che khuất được. Tiểu Tô thanh niên trí thức, cô muốn chúng tôi làm gì giúp cô? Tôi muốn giấy chứng nhận về thành phố thăm thân và giấy chứng nhận hôn nhân thực tế giữa tôi và Lâm Thủy Sinh. Lâm Đại Quyền làm việc ở công xã, tuy không giữ chức vụ gì quá quan trọng, nhưng ở thôn Đào Hy cũng có chút tiếng nói. Cái thời buổi này làm gì cũng phải có giấy tờ, không có chút quan hệ thì đừng hòng xin được. Được, chuyện này tôi đồng ý. Bà Lưu, thím Cố, vậy cháu xin phép về trước ạ. Tô Uyển Tinh đã đạt được mục đích, nên cũng không ở lại lâu mà đi thẳng về nhà họ Lâm. Bà già kia, bà dám đánh lén tôi à? Bà không có chút võ đức nào hết. Nhìn xem, ba mẹ chồng vì muốn dạy dỗ con dâu mà định phục kích trên đường con dâu đi qua. Nếu không có gì ngoài ý muốn thì... Bà già, bà dám dùng ghế gỗ đánh lén tôi. Bà đúng là đồ không có võ đức. Vô pháp vô thiên, thật là vô pháp vô thiên, tao phải báo công an. Loại người dám đánh đập mẹ chồng, phá hoại thuần phong mỹ tục như mày, đáng lẽ phải bị bắt đi diễu phố. Được thôi, bà cứ đi báo công an đi, sẵn tiện để họ điều tra luôn một thể những chuyện thất đức bà đã làm bao năm qua. Tô Uyển Tinh, dĩ nhiên là không biết Lâm Lão Niên đã làm những gì, nhưng Tôn Lâm Hoa bây giờ vẫn còn liên lạc với lão ta, chứng tỏ hai kẻ này chắc chắn đã cấu kết với nhau từ lâu rồi. Lão già khú, chẳng lẽ mụ mẹ kế độc ác của tôi, lúc nhờ lão tính kế tôi, lại không nói cho lão biết tình trạng của tôi sao? Lại thêm một câu nói nữa, khiến dân làng đang xem náo nhiệt phải bùng nổ. Tiểu Tô thanh niên trí thức, chuyện này là sao? Sao lại bảo mẹ kế cô ta nhờ Lâm Lão Niên tính kế cô ta? Thế mà cũng không hiểu à? Tiểu Tô bảo Lâm Lão Niên tính kế cô ấy. Chẳng lẽ chuyện Tiểu Tô được Lâm Thủy Sinh cứu lên từ dưới nước là do bị tính kế à? Trời à, có khả năng đó thật đấy.
Thằng danh Lâm Gia Vượng đó từ nhỏ đã bơi giỏi rồi. Còn nhớ năm kia chúng nó xuống nước bơi không? Nó nín thở dưới nước chắc cũng phải 10 phút đấy. Làm chúng ta được phen hú hồn. Chứ còn gì nữa, chỗ đó nước sâu lắm. Cái thằng Cao Hải Thành cao 1m3. Đứng ở đó còn chẳng hở nổi cái đâu. Thế mà chỗ con bé kia ngã nước lại nông chèn ra đúng không? Với lại Lâm Thủy Sinh xuất hiện cũng đúng lúc quá nhỉ. Lâm lão niên hồi trẻ đã chẳng ra gì, càng ra lại càng ra vẻ trọng sĩ diện. Giờ thì Tô Huyền Tinh vạch trần luôn vụ giao dịch giữa lão và Lâm Đại Hoa. Mặt lão ta lại càng khó coi hơn. Ông nội, bà nội, hai người về rồi ạ. Cái con mụ độc ác này, nó thì cả nhà mình ăn sạch mà không cho cháu miếng nào. Còn đánh cháu nữa. Ai đánh cháu? Là con tiện nhân nào? Tao đánh đấy thì sao? Ái chà, trang sức của tao mày đeo thấy đẹp không? Quần áo của tao mày mặc thấy hợp không? Sao hả? Tôi là một thanh niên trí thức từ nơi khác đến, chúng mày muốn bắt nạt thế nào cũng được à? 3 giờ sáng đã gọi tôi dậy nấu cơm cho chúng mày. Mặt mũi mấy người cũng lớn thật đấy. Lâm Phúc Sinh thấy vợ mình bị đánh, lại nhìn Lý Thúy Hoa mặt đầy xi dâu, rồi nhìn Lâm lão niên đang im như thóc, đầu óc gã như muốn nổ tung. Đại đội trưởng Hướng Thường Hỉ vội vã chạy đến. Ông thấy làm cái chức này đúng là nghiệp chướng. Suốt ngày phải đi giải quyết mấy vụ đánh lộn, cứ như chạy xô vậy. Nhưng điều ngại nhất chính là có một đồng chí bộ đội vừa hay ghé qua lấy đồ giúp Lâm Thủy Sinh. Đúng lúc chứng kiến toàn bộ cảnh này, ánh mắt của Chu Hướng Dương dừng lại trên người Tô Huyền Tinh đang tát người ta lia lịa. Cảm thấy khoảnh khắc này anh ấy như đang tỏa sáng trong u sầu. Được rồi, giải tán thôi. Chiều còn phải lên nương làm việc đấy. Mau về nhà ăn cơm đi. Đừng có lề mề nữa. Nói đi, chuyện nhà các người là thế nào đây? Đại đội trưởng, ông phải phân xử công bằng cho tôi. Ông xem mấy chục năm qua, có nhà ai con dâu vừa mới vào cửa đã dám đánh người nhà chồng không? Ông nhìn xem chúng tôi bị đánh thế này này. Lý Thúy Hòa dí sát khuôn mặt mình vào ngay trước mặt Hướng Thường Hỉ. Hướng Thường Hỉ ngả người ra sau né tránh. Bà già này tối qua chắc chắn đã ăn tỏi, mồm thối chết đi được. Đại đội trưởng, ông nhìn Tô Huyền Tinh kìa. Cô ta hôm nay nghỉ ở nhà, phá khóa cửa phòng của chúng tôi, lấy trộm hết đồ trong tủ rồi. Lương thực với dầu bên trong biến mất sạch. Thế bà nói xem số lương thực đó thật sự là của nhà bà sao? Hay là bà bê từ chỗ thanh niên trí thức về? Còn về chuyện tao đánh chúng mày, tao thấy tao chẳng đánh sai chút nào. Chứ cái hạng người như nhà chúng mày 3 giờ sáng bắt con dâu dậy nấu cơm, tao chưa từng thấy bao giờ luôn. Huống hồ đối với Lâm Thủy Sinh nhà các người, tôi có phải là người vợ được tổ chức công nhận không? Về câu hỏi này của Tô Huyền Tinh, Chu Hướng Dương có thể trả lời. Trước khi anh ấy nghỉ phép, anh ấy đã thấy trên bàn trung đoàn trưởng có bản báo cáo yêu đương của Lâm Thủy Sinh. Trong báo cáo tên bên nữ không phải Tô Huyền Tinh. Chu Hướng Dương nghĩ đến đây mà lòng dạo dực. Kết thúc sự việc lần này là nhà Lâm lão niên đành ngậm bồ hòn làm ngọt. Tô Huyền Tinh xiên không đến giờ chưa được ngủ ngon, suốt 1 năm chưa được yên ổn. Cô ấy đang rất cần ngủ bù. Chu Hướng Dương ngồi trên ghế, trên tay đang cầm một cuốn sách. Tô Huyền Tinh liếc nhìn trời nắng gắt, lại nhìn Chu Hướng Dương đang ngồi dưới nắng. Anh chàng này trông cũng được đấy, nhưng chắc đầu óc có vấn đề rồi. Ai từng đọc sách dưới ánh nắng đều biết, đọc dưới trời nắng sẽ bị hoa mắt thôi. Chu Hướng Dương đang mải đọc sách dưới nắng. Ngay khi ánh mắt của Tô Huyền Tinh vừa chạm vào anh, cơ thể anh bỗng trở nên căng cứng, trên trán bắt đầu rịn ra những giọt mồ hôi. Chào đồng chí, tôi tên là Chu Hướng Dương. Chào anh, tôi là Tô Huyền Tinh. Tô Huyền Tinh vừa mới ngồi xuống, Lưu Lão Thái đã mang một chiếc phong bì đến trước mặt. Tiểu Tô thanh niên trí thức, đây là thứ cháu cần. Được, mọi người hãy xử lý ổn thỏa nhà lão già Lâm lão niên, đừng để chúng có sức lực ngăn cản tôi về thăm thân. Còn nữa, trên đường đi, tôi sẽ xuống xe để ghé qua chỗ đóng quân của Lâm Thủy Sinh một chuyến. Cháu cứ yên tâm, ngay vừa rồi đã có người đến đồn công an báo án rồi. Khoảng 5 năm trước, lão già Lâm lão niên đã tiễn một người ra đi.